Cuộc đua giữa Bobo hăng chuối khổng lồ và Bobo găng chuối. Hôm trước ba mình có lên đồng cưa bùn chuối và đã đốn hạ một cây chuối luôn. Tận dụng nguyên liệu sẵn có, ba mình đã làm 2 chiếc Bobo khác nhau. Một chiếc là làm bằng khúc hăng chuối siêu to, còn chiếc kia là làm bằng găng lá chuối. Giờ sẽ đem 2 chiếc Bobo này đi test đua thử nha. Giờ thì 2 tuyển thủ đang lên dây cót chuẩn bị đua. Chuẩn bị xong rồi thì vào vị trí. Chuẩn bị 1, 2, 3. Mới thả mà đứa em nó bị dướng vô bụi cỏ rồi. Để làm lại nha. Chuẩn bị 1, 2, 3. Kết quả là 2 chiếc Bobo chạy sao mỗi chiếc một hướng. Thôi thì cho kết quả 2 chiếc bằng nhau luôn vậy.